Chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình là Vinh và hôm nay mình sẽ tiếp tục hành trình khám phá Mũi Né 3 ngày 2 đêm phần 2. Nếu như các bạn chưa xem phần 1 của chuyến đi thì có thể vào phần mô tả để xem lại nhé. Sau khi tham quan hải đăng Cây Gà ở phần trước thì tụi mình lái xe máy để về lại Mũi Né. Lẽ ra bọn mình định chạy thẳng từ Mũi Né rồi ghé khu du lịch Suối Tiên, nhưng trên đường đi thì có chạy ngang qua khu di tích tháp Chăm Cổ Bô Say Nư nên là tụi mình ghé vào tham quan luôn. Vé vào đây có giá là 15.000 đồng một người, phí gửi xe máy là 5.000. Khu vực này tọa lạc trên một ngọn đồi có tên là Bà Nài, cách trung tâm thành phố Phan Thiết khoảng 7 km. Các bạn cứ nhập tên tháp trên Google Maps là sẽ thấy. Bô Say Nư thì được xây dựng theo phong cách Hòa Lai từ thế kỷ thứ 9, mang đậm dấu ấn kiến trúc của vương quốc Chăm Ba Cổ. Quần thể di tích này thì gồm 3 tòa tháp lần lượt là tháp A, B và C. Trước mắt các bạn là tòa tháp B. Đây là tòa tháp có kết cấu 3 tầng, mang nét kiến trúc đặc trưng với gạch nung đỏ, cửa hình vòm và họa tiết điêu khắc của người Chăm Ba. Theo thông tin thì trước kia bên trong tháp có tượng thờ thần bò nên Đêm, nhưng hiện tại đã không còn. Phía trước tháp B có một khoảng sân rộng, là nơi để người dân dựng rạp trong lễ hội KT. Đây là lễ hội truyền thống của người Chăm diễn ra vào khoảng tháng 10 hàng năm, là dịp để tưởng nhớ công chúa Bô Say Nư và cầu nguyện cho sự bình an và may mắn. Trong thời gian lễ hội, người dân sẽ tham gia các hoạt động tôn giáo, ca hát, nhảy múa và các trò chơi dân gian truyền thống. Đi lên phía trên là tháp A, tòa tháp chính và lớn nhất ở đây. Tháp A là nơi thờ thần Shiva với bộ sinh thực khí Linga Yoni bằng đá đen nguyên khối. Tháp có 3 tầng và cao khoảng 16 m. Mặt đế tháp hình vuông, càng lên cao càng nhỏ lại. Ở giữa phần mái có 4 lỗ thông khí tượng trưng cho sự hòa hợp giữa đất trời và thần linh. Bên cạnh tháp A là tháp C. Tháp C là tháp nhỏ nhất ở đây. Tháp này thì thờ thần lửa, chiều cao chỉ khoảng 5 m và có 1 tầng. Đây là nơi người ta để lễ Phật trước khi tiến vào tháp A làm lễ. Bên trái hai tòa tháp là các bạn thông tin về vùng đất và con người bình thường. Các bạn có đến tham quan thì nhớ xem nhé, vì nó khái quát hầu hết về những điều thú vị ở toàn tỉnh ấy. Sau khi tham quan những tòa tháp cổ thì tụi mình di chuyển về Mũi Né để đến với Suối Tiên. Nơi đây là một khe nước nhỏ đổ ra biển có độ dài khoảng 2 km, được bao quanh bởi những tán cây và đồi cát. Sẽ có 2 điểm vào là thượng nguồn nằm ở đường Võ Nguyên Giáp và hạ nguồn nằm ở đường Huỳnh Thúc Kháng. Đoạn mà tụi mình bắt đầu là ở hạ nguồn của con suối. Điểm đến này thì hoàn toàn miễn phí nên tụi mình chỉ phải trả phí gửi xe máy là 10.000. Gửi xe xong thì đi thẳng vào tham quan thôi. Đường vào sẽ có các bạn chỉ dẫn nên khá là dễ đi. Cuối đường các bạn sẽ thấy một khu vực buôn bán đồ ăn, thức uống và quà lưu niệm. Đi thẳng vào trong là nhìn thấy con suối. Ở đâu? Là xuống đó luôn hả? Đúng rồi. Quan trọng là để mình lội xuống nè. Lội xuống lội dọc xuống dưới luôn hả? Đúng rồi. Hai các bạn, bây giờ tụi mình đi dạo Suối Tiên. Cái đồn là khá là dài. Nghe là ngày xưa người ta nói là
Mực nước nó cao hơn á, nhưng mà bây giờ biến đổi khí hậu hay sao, địa chất đồ chẳng hạn, thì bây giờ nó hình như tao thấy còn không được tới mắt cá nữa đó bay. Hồi xưa tao đi cái khúc nó sâu hơn á, thì nước nó nhặt cao hơn, nên là không biết là do cái này là mình mới xuống ở ngoài đây hay là Mà mát ha. cái này là mình đi suốt ngoài này rồi, chứ hồi xưa là hình như tao vô mấy cái lối gần gần hơn á. Tao rồi tao chịu mấy khúc như vậy nè. Mà nước này là nước ngọt phải không? Nhưng mà nó không ra biển thì nó có cũng gì rồi. Thôi nó lúng rồi đó bay. Chỗ này nó sâu hơn rồi đó. Còn đang rất nhiều nước chưa có đẹp. Trời trời trời. Ai vui ghê. Này giống đi rồi thấy mẹ ơi. Lộn rồi, đó là biển mày ơi. Ra luôn. Là đi hướng ngược quay đúng không? Hả? Đúng đi vô trong không chú? Vô trong đó liền nước sâu á. Sâu lắm hả? Dạ. Đi ra đó bắt đầu bật qua đường này đi lên lại nè. Ra đi quốc lộ. Dạ. Vậy sao mà chú? Đi ra đường đó luôn, đừng có chung qua đường này. Đó, đi thẳng ra đó luôn, thẳng qua đó luôn. Đây luôn chứ. Thẳng đây luôn nè. Đấy, thẳng ra đường đó bị kêu là hết rồi. Dạ. Vâng chú. Đi lộn đường rồi các bạn ơi. Ra biển rồi, thay vì đi vô đất liền mình lại ra biển rồi. Biết chưa? Xui, biết sao giờ. Rồi suối ra tới biển luôn các bạn ơi. Bây giờ tụi mình sẽ đi lại từ đầu. Không. Hay lên đó chơi cũng được. Trời. Tao mới bị xong luôn á. Phải chụp hình với chăn kìa các bạn. Chụp hình với chăn. Thiên đập của Việt Trang mà mày nói gì vậy? Đúng Trang.
Mày bay có muốn vô nữa không? Tao thấy là hết đẹp ấy. Tùy các bạn thôi. Thôi đi ra đi để tôi đi tắm biển. Tranh thủ ra biển tắm nữa. Vậy ra ha. Ok. Ngày cuối cùng ở Phan Thiết, tụi mình khởi hành lúc 6 giờ sáng để đi đến đồi cát Bào Trắng, đoạn đường dài khoảng 40 km. Nếu đi sớm như tụi mình thì các bạn có thể ngắm được bình minh ven biển rất đẹp. Do đã thuê xe máy nên là tụi mình sẽ lái xe đến thẳng Bào Trắng rồi mới bắt đầu mua vé xe jeep để tham quan xung quanh. Theo mình tìm hiểu thì sẽ có những dịch vụ đưa đón bằng xe jeep khứ hồi ở hầu hết các nơi tại Mũi Né. Nên là nếu các bạn không có xe máy như tụi mình thì có thể liên hệ những dịch vụ đó để di chuyển đến Bào Trắng nhé. Tất nhiên là chi phí bỏ ra sẽ cao hơn đáng kể. Đoạn này là đồi cát đỏ sẽ thích hợp cho những ai không muốn di chuyển xa đến Bào Trắng mà vẫn có trải nghiệm vi vu đồi cát nhé các bạn. Bào Trắng thì các bạn sẽ mua vé vào cổng là 15.000, sau đó vào trong và bắt đầu tham quan thôi. Chỗ này thì sẽ có bán thức ăn và nước uống nên là nếu các bạn chưa kịp ăn sáng thì có thể ăn ở đây. Do khu vực này bao quanh một cái hồ lớn nên view ở đây thì chill lắm các bạn. Thật ra mà nói thì ở Việt Nam không có nhiều nơi có được cảnh quan cạnh hồ như vậy đâu. Hồ thì sẽ có nhiều nhưng hồ được bao quanh bởi những đồi cát thì hiếm lắm. Vì thế nếu đã đến Mũi Né thì các bạn nên đến Bào Trắng một lần để cảm nhận nhé. Ăn xong rồi thì tụi mình di chuyển đến xe jeep để tham quan. Ở đây ngoài xe jeep thì họ còn cho thuê mô tô địa hình nữa, nên là tùy theo sở thích và sức khỏe mà các bạn có thể lựa chọn phương tiện phù hợp với bản thân.
lên đây ngồi nữa. Rồi, xuống cái thịt nữa. Cảm ơn. Để tôi lấy cái xe cho em gửi cho em. Ôi trời ơi, nắng kinh dị luôn. Đó, bởi vì mới kêu đi sớm đó. Tuyệt vời. Ok, hello các bạn, tụi mình đang ở Bào Cát Trắng. Để lên được đây thì phải mướn một chiếc xe Jeep, một chiếc là 6 chỗ thì sẽ giá là 800.000. Nhưng mà do tụi mình đi 3 người thôi nên là còn 600. Vậy chi 3 đứa thì mỗi đứa 200 thì sẽ được đi 2 điểm và chụp ảnh thoải mái. Đây là điểm thứ nhất tụi mình dừng. Cảnh thì đẹp lắm các bạn. Bây giờ thì mới chỉ 7 giờ thôi nhưng mà quá nắng. Nắng rát người luôn. Trên đây sẽ có cho thuê tắm trượt cát với giá là 50.000 và không giới hạn thời gian chơi. Các bạn có thể trải nghiệm thử. Độ dốc của đồi cát sẽ khá cao và các bạn cần cẩn thận khi chơi. Nhìn trong video sẽ khó thấy được độ dốc ở chỗ này. Anh trai mình chơi trượt cát không mấy anh trai? Cát mình trải nghiệm nè. Giơ tay qua bên đây thử nè. Ý là đưa ra cái khỏi. Ok. Này hơn đi 4 đời chưa nữa. Quá đã. Hồ này giống hồ Tuyền Lâm quá. Vinh đi bộ kìa. Thôi Vinh đi bộ tới ngày mai luôn. Trời, thực ra nếu mà có thời gian mà đi bộ cũng là một dạng trải nghiệm. Đấy, thôi, chúng cái đít nào rồi đó. Là điểm dừng thứ hai và cũng là điểm dừng cuối cùng mà xe Jeep sẽ chở các bạn tới. Nếu điểm dừng thứ nhất ở trên đồi cát nắng chói chang thì ngược lại điểm thứ hai này rất mát mẻ vì nó nằm cạnh hồ và được che phủ bởi bóng cây. Nhìn chung thì đó là tất cả những gì mình đã trải nghiệm ở Bào Trắng. Đối với bản thân mình thì đây là một địa điểm đáng để đến tham quan dành cho những ai đến lần đầu, nhưng để quay lại nhiều lần thì sẽ khó nói lắm. Mình không biết miêu tả thế nào nhưng kiểu là nơi này nó hơi đơn điệu với các bạn. Cảnh quan thì rất đẹp nhưng nó làm cho mình mau chán. Mình thấy hầu hết thì mỗi điểm dừng người ta sẽ ở lại tầm 10 phút, sau đó chụp ảnh và ra về. Mình mong là tương lai nơi này sẽ mở rộng đa dạng dịch vụ hơn để giữ chân du khách lâu hơn. Tất nhiên thì đó chỉ là cảm nhận của riêng mình. Nếu các bạn có cách nhìn khác thì có thể để lại bình luận bên dưới video nhé.
Lẽ ra tụi mình định ra về nhưng vì nhớ ra là chưa có bức ảnh nào trên nóc xe nên là tụi mình đã nhờ anh tài xế chở lên đồi cát gần đó để chụp hộ về bức ảnh. Cái này thì không có trong lịch trình xe jeep nhé các bạn, vì xe chỉ chở đi 2 điểm thôi, do là đồi cát này gần nên mới năn nỉ được anh tài xế. Đó là tất cả những gì mình đã trải qua trong chuyến đi 3 ngày 2 đêm đến Mũi Né. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi video của mình. Nếu cảm thấy thú vị đừng quên ấn like và subscribe kênh của mình. Một lần nữa xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.